Kính thưa quý vị, và bây giờ cô dâu và chú Nhật sẽ đến từng bàn để cảm ơn những tâm tình của quý vị đã đến đây chung vui với đình họ ngày hôm nay. Và bây giờ trên đây sẽ trình bày một nhạc phẩm bằng tiếng Anh để dành cho các tiếng Việt, tiếng Tây và tiếng Anh, một nhạc phẩm rất là trữ tình mà Elvis đã trình bày ở Hawaii long time ago. Can help to fall in love with you. Một lần nữa, Jenny. Wise
cho nên hát bài này rất là tình. Đúng là anh đã hát tặng em chứ. I can't help but love you. Và kính thưa quý vị, chính ở đây